Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Bếp Củi TV. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn món bánh xèo Nhật Bản, hay còn gọi là món Okonomiyaki, một món ăn rất là nổi tiếng ở Nhật Bản. Bây giờ, mời các bạn cùng thực hiện món ăn này với Bếp Củi TV nha. Để thực hiện món ăn này, các bạn cần chuẩn bị những nguyên liệu như sau: 200g tôm, 200g mực, và tất cả những nguyên liệu này thì mình đã làm sạch rồi. Tiếp theo mình có nửa củ cà rốt, nửa củ hành tây, rong biển khô mình đã cắt nhỏ, 3 quả trứng gà và 500g bắp cải, một thành phần chính không thể thiếu cho món ăn này nha các bạn. Và cuối cùng mình có hành lá xắt nhỏ và 200g bột mì đa dụng. Tất cả những nguyên liệu này thì mình chuẩn bị dành cho 3 đến 4 người ăn ha. Đầu tiên mình sẽ cắt nhỏ bắp cải thành sợi và tiếp tục xoay lại để cắt nhuyễn một lần nữa ha. Cũng tương tự như bắp cải thì cà rốt chúng ta cũng sẽ thái nhỏ ra và cắt thành sợi ha. Hành tây mình cũng cắt nhuyễn ra. Các bạn cũng có thể thay thế hành tây bằng bắp hoặc là ớt chuông tùy theo sở thích của các bạn ha. Tiếp theo mình sẽ cắt tôm. Đối với loại tôm này thì mình sẽ cắt theo dạng hạt lựu nha. Còn đối với mực, chúng ta sẽ cắt dọc con mực ra và sau đó cắt hạt lựu giống như tôm ha. Kế đến chúng ta sẽ pha bột, cho bột vào thau. Sau đó cho 3 quả trứng vào, 1/4 muỗng muối, 1/4 hạt nêm và 1/4 muỗng đường. Tất cả chúng ta sẽ khuấy đều lên ha. Các bạn lưu ý chúng ta sẽ đánh đều và mạnh tay để cho tan hỗn hợp bột và giúp cho bột của mình được mịn hơn. Các bạn kiểm tra mà nhìn thấy bột như thế này nè, vừa mịn mà vừa sánh lại thì các bạn dừng ha. Sau đó mình sẽ cho tất cả các nguyên liệu mình đã thái vào trong thau luôn. Bắp cải, cà rốt, hành tây, hành lá, tôm và mực. Mình sẽ dùng bao tay để trộn đều hỗn hợp này lên ha. Bây giờ là đến công đoạn đổ bánh. Đặt chảo lên bếp cho đến khi chảo nóng, rồi chúng ta sẽ cho một lượng dầu vừa phải vào. Kế tiếp chúng ta sẽ múc hỗn hợp bột bánh xèo cho vào chảo. Mình sẽ dùng vá để nhấn nhẹ mặt bánh, làm cho bánh mỏng và tròn đều, để cho bánh tròn đẹp và chín đều hơn. Các bạn lưu ý chúng ta sẽ để lửa vừa vừa để cho bánh chín từ từ, không thì bánh sẽ bị cháy nếu chúng ta để lửa cao ha. Chúng ta sẽ đậy nắp lại và chờ bánh chín từ 3 đến 4 phút. Trong lúc chờ đợi bánh vàng thì mình sẽ làm nước sốt. 2 muỗng xì dầu, 1 muỗng dầu hào, nửa muỗng mật ong và nửa muỗng tương cà. Chúng ta sẽ khuấy đều cho tan tất cả các gia vị ra và chúng ta đã có một chén nước sốt cho món bánh xèo rồi. Mình thấy mặt dưới đã chín rồi, chúng ta sẽ lật bánh lại nha. Sau khoảng 2 phút thì chúng ta sẽ kiểm tra mặt dưới xem đã vàng chưa. Mình kiểm tra nhìn thấy bánh đã chín rồi nè, thì chúng ta sẽ cho ra dĩa luôn ha. Công đoạn cuối cùng chúng ta sẽ rưới nước sốt lên bánh. Xịt mayonnaise lên bề mặt bánh để cho bánh được béo và thơm hơn. Và cuối cùng chúng ta sẽ cho một ít rong biển sấy khô vào để cho món ăn của mình thêm đẹp mắt và tăng hương vị. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức món bánh xèo Nhật Bản với mình nha. Ngon quá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở những món ăn tiếp theo của kênh Bếp Củi TV nha. Bye bye.